Thưa quý vị, hòa chung không khí Ngày thơ Việt Nam cả nước, tối qua Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật thành phố Cần Thơ phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch thành phố tổ chức Ngày thơ Việt Nam lần thứ 21, Nguyên tiêu Quý Mão 2023 thành phố Cần Thơ với chủ đề Cần Thơ nhịp điệu mới. Các tác phẩm góp mặt trong chương trình là những bài thơ ca nhạc ca cổ với đề tài Trăng rằm tháng giêng, thể hiện tấm lòng với Bác Hồ kính yêu, ngợi ca quê hương đất nước và những thành tựu trong xây dựng phát triển của Cần Thơ, thành phố bên sông. Đây hầu hết là những tác phẩm được các nhà thơ, nhà văn, nhạc sĩ thuộc Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật thành phố Cần Thơ sáng tác. Đêm thơ là dịp để văn nghệ sĩ giao lưu và mong muốn gửi đến công chúng yêu thơ ca một không khí vui tươi đầu xuân mới.